Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Truyện ngắn 251. Hành trình đến tầm cao mới. Khám phá hành trình vượt qua nỗi sợ hãi và tầm quan trọng của việc dám dấn thân để đạt được mục tiêu trong thế giới số. Trong một khu căn hộ hiện đại ở Stockholm, Thụy Điển, nơi những ứng dụng khởi nghiệp mọc lên như nấm và AI định hình tương lai, có một nhà phát triển phần mềm trẻ tên là Axel. Axel là một lập trình viên tài năng, có thể viết ra những đoạn mã phức tạp nhất. Anh luôn mơ ước tạo ra Aurora, một ứng dụng di động mang tính cách mạng giúp mọi người kết nối với thiên nhiên thông qua thực tế ảo. Nhưng anh luôn sợ hãi việc ra mắt sản phẩm. Anh nghe những câu chuyện về các startup thất bại, về sự cạnh tranh khốc liệt trên thị trường ứng dụng. Anh biết mình phải phát hành ứng dụng, nhưng nỗi sợ bị chỉ trích và thất bại cứ níu chân anh. Một buổi sáng định mệnh, một sự kiện lớn về công nghệ thông báo cuộc thi Tech for Good để tìm kiếm những ứng dụng có tác động tích cực đến xã hội. Hạn chót nộp hồ sơ chỉ còn 1 tuần. Axel biết đây là cơ hội vàng cho Aurora, nhưng nỗi sợ hãi vẫn bao trùm lấy anh. Nếu tôi ra mắt, nhỡ ứng dụng bị lỗi thì sao? Anh tự hỏi. Nhỡ mọi người chê bai và dự án thất bại. Khi deadline cận kề, Axel nhớ lại lời cố vấn lập trình cũ của mình, một huyền thoại trong giới công nghệ. Axel à, ông từng nói, cái thứ duy nhất ngăn cản con đến thành công không phải là bút hay đối thủ cạnh tranh, mà là nút deploy con không dám nhấn. Lời nói ấy như một dòng cót đã sửa lỗi trong tâm trí Axel. Anh nhận ra rằng dù sợ hãi, anh vẫn phải hành động. Không ra mắt, anh chắc chắn sẽ bỏ lỡ cơ hội, và nỗi hối tiếc sẽ là lỗi lớn nhất trong hệ thống cuộc đời anh. Với ngón tay run rẩy, Axel bắt đầu chuẩn bị. Anh kiểm tra lại từng dòng code, chạy thử nghiệm cuối cùng, và bắt đầu quá trình triển khai ứng dụng. Mỗi bước đều chậm rãi, thận trọng, nhưng kiên định. Thanh tiến trình hiển thị chậm chạp, như chính nỗi sợ hãi đang cố kéo anh lại. Có những lúc, anh thấy thông báo lỗi nhỏ, và tim anh thót lại. Nhưng anh vẫn tiếp tục, từng bước một, sửa lỗi, tối ưu hóa. Khi anh nhấn nút Debug và ứng dụng chính thức xuất hiện trên các cửa hàng ứng dụng, một cảm giác nhẹ nhõm lớn bao trùm lấy anh. Ngay sau đó, hàng ngàn lượt tải xuống bắt đầu đổ về. Ban đầu, có một vài đánh giá tiêu cực về các lỗi nhỏ. Axel đứng sững lại, toàn thân đông cứng. Trong khoảnh khắc đó, anh chỉ muốn rút ứng dụng xuống. Nhưng anh nhìn thấy những đánh giá tích cực khác, những người dùng khen ngợi ý tưởng và trải nghiệm độc đáo của Aurora. Anh nhớ lại lời cố vấn của mình. Nếu bạn không bước đi, bạn sẽ không bao giờ đến được đích. Anh hít một hơi thật sâu, dồn hết sức lực, và bắt đầu khắc phục lỗi, phản hồi người dùng. Anh không cho phép nỗi sợ hãi chiến thắng mình. Cuối cùng, sau một tuần đầy căng thẳng, Aurora đã giành chiến thắng trong cuộc thi Tech for Good. Ứng dụng không chỉ thành công về mặt thương mại mà còn nhận được sự yêu mến của cộng đồng vì tác động tích cực của nó. Axel không bao giờ quên hành trình ra mắt Aurora. Anh đã học được rằng ngay cả khi đối mặt với những rủi ro và sự không chắc chắn lớn nhất trong thế giới công nghệ, việc dám deploy, dù là những bước nhỏ và đầy thử thách, là điều duy nhất có thể dẫn chúng ta đến thành công. Đích đến không chỉ là một cột mốc. Đó là sự vượt qua chính mình, là việc biến nỗi sợ hãi thành hành động và mang lại kết quả. Nút deploy của Axel đã trở thành huyền thoại, nhắc nhở mọi người rằng mọi khởi đầu vĩ đại đều bắt đầu bằng một hành động. Bài học rút ra, câu chuyện về hành trình đến tầm cao mới minh họa sâu sắc chủ đề, nếu bạn không bước đi, bạn sẽ không bao giờ đến được đích. Bài học chính ở đây là trong kỷ nguyên công nghệ, việc dám chấp nhận rủi ro, vượt qua nỗi sợ hãi về thất bại và dám khởi chạy ý tưởng của mình là yếu tố then chốt để đạt được thành công. Dù chặng đường phát triển có nhiều khó khăn, lỗi lầm, nếu không bắt đầu, bạn sẽ không bao giờ có cơ hội chạm tới thành công. Axel, dù sợ hãi sự chỉ trích và lỗi sản phẩm, đã chọn đối mặt với nỗi sợ hãi của mình và thực hiện hành động cần thiết là ra mắt ứng dụng. Chính những bước đi kiên định trong quá trình phát triển và triển khai đã giúp anh đạt được mục tiêu và thành công. Những bài học truyền cảm hứng là: vượt qua nỗi sợ hãi về thất bại, đây là rào cản lớn nhất trong đổi mới và khởi nghiệp. Hành động là yếu tố tiên quyết. Mọi dự án công nghệ, mọi ý tưởng đột phá đều cần được hiện thực hóa bằng hành động, dù là nhỏ nhất. Chấp nhận rủi ro và không hoàn hảo. Trong thế giới AI, việc ra mắt sản phẩm với các lỗi nhỏ và cải tiến dần là điều bình thường. Đừng chờ đợi sự hoàn hảo, kiên trì và thích nghi. Đối mặt với tiêu cực, thay vì bỏ cuộc, hãy kiên trì sửa chữa và cải tiến. Giá trị của việc khởi chạy,
sản phẩm hay ý tưởng dù tốt đến mấy cũng vô nghĩa nếu nó không được đưa ra thị trường. Truyện ngắn 252. Mã nguồn của sự hiệu quả, khám phá cách quản lý và tối ưu hóa thời gian như một tài sản vô giá trong kỷ nguyên công nghệ số. Trong một trung tâm công nghệ tiên tiến ở Munich, Đức, nơi những thuật toán phức tạp được viết ra và dữ liệu lớn chảy không ngừng, có một kỹ sư phần mềm tên là Grita. Grita là một lập trình viên xuất sắc, nổi tiếng với khả năng tối ưu hóa mã nguồn và thuật toán để đạt hiệu suất cao nhất. Cô dành cả đời để làm việc, tin rằng thời gian là tài sản quý giá nhất của con người và mỗi chu kỳ xử lý thì phải được sử dụng một cách hiệu quả nhất. Cô thường nói, mỗi mili giây trôi qua là một tài nguyên điện toán không bao giờ có thể phục hồi. Tuy nhiên, Grita có một người thực tập sinh tên là Leo, một chàng trai trẻ thông minh nhưng lại rất kém trong việc quản lý thời gian cá nhân. Leo thường xuyên bị phân tâm bởi mạng xã hội, các video trực tuyến và game online. Grita nhiều lần nhắc nhở, nhưng Leo chỉ cười và nói, em còn trẻ mà chị. Công nghệ giúp mình làm mọi thứ nhanh hơn mà. Grita lo lắng rằng Leo sẽ lãng phí tiềm năng và không đạt được gì trong sự nghiệp. Cô tự hỏi làm thế nào để Leo hiểu được giá trị thực sự của tài nguyên thời gian. Một ngày nọ, một dự án lớn gặp vấn đề về hiệu suất, khiến hệ thống bị chậm trễ nghiêm trọng. Grita phát hiện ra rằng lỗi không nằm ở thuật toán, mà là do sự lãng phí tài nguyên xử lý không cần thiết. Cô nhận thấy rằng mã nguồn cuộc sống của Leo cũng đang gặp vấn đề tương tự. Grita quyết định giao cho Leo một nhiệm vụ đặc biệt, tối ưu hóa một đoạn mã nguồn khổng lồ mà cô gọi là mã nguồn cuộc sống. Đoạn mã này sẽ tự động ghi lại thời gian sử dụng của Leo trên các thiết bị kỹ thuật số. Điều kiện là Leo phải phân tích dữ liệu và tìm cách tối ưu hóa thời gian sử dụng của mình để nó chạy hiệu quả hơn. Nếu mã nguồn cuộc sống không đạt được hiệu suất mong muốn, Leo sẽ phải tự suy nghĩ xem mình đã lãng phí tài nguyên vào điều gì. Leo ban đầu nghĩ đó là một trò đùa kỹ thuật, nhưng cậu vẫn chấp nhận thử thách. Cậu tò mò muốn xem liệu thời gian có thực sự tối ưu được như một đoạn có không. Những ngày đầu, mã nguồn cuộc sống của Leo cho thấy mức độ lãng phí tài nguyên đáng kinh ngạc. Cậu vẫn dành phần lớn thời gian cho các hoạt động tiêu thụ nhiều băng thông tinh thần nhưng không mang lại giá trị. Leo cảm thấy bực bội. Mã nguồn này sai rồi, cậu nói với Grita. Grita chỉ mỉm cười, không phải nó sai, mà là con chưa tìm thấy ý nghĩa của các luồng xử lý thời gian mình đang có. Lời nói của Grita khiến Leo suy nghĩ. Cậu bắt đầu tự vấn, liệu mình có đang thực sự sử dụng tài nguyên thời gian một cách hiệu quả. Dần dần, Leo bắt đầu thay đổi. Cậu bắt đầu phân bổ chu kỳ xử lý của mình cho việc học một ngôn ngữ lập trình mới, tham gia các buổi webinar về trí tuệ nhân tạo và đóng góp vào các dự án mã nguồn mở. Mỗi khi cậu làm một việc gì đó có ý nghĩa, cậu lại nhìn vào báo cáo hiệu suất của mã nguồn cuộc sống. Kỳ lạ thay, tài nguyên thời gian bắt đầu được sử dụng một cách tối ưu, các luồng xử lý chạy mượt mà hơn. Cậu cảm thấy một niềm vui khó tả, một sự thỏa mãn mà những trò tiêu khiển trực tuyến không thể mang lại. Khi Leo bắt đầu sử dụng thời gian một cách hiệu quả hơn, không chỉ mã nguồn cuộc sống của cậu chạy nhanh hơn, mà cả sự nghiệp và cuộc sống của cậu cũng thay đổi. Cậu học được nhiều kỹ năng mới, xây dựng được mạng lưới quan hệ rộng hơn trong ngành và cảm thấy tự tin hơn về bản thân. Cậu nhận ra rằng giá trị của mỗi khoảnh khắc không nằm ở số lượng tác vụ hoàn thành, mà ở cách chúng ta tối ưu hóa và phân bổ nó cho những điều thực sự quan trọng. Một ngày nọ, mã nguồn cuộc sống đã đạt được hiệu suất tối ưu, biểu tượng cho việc Leo đã thực sự hiểu và trân trọng về tài nguyên thời gian của mình. Leo không chỉ học được cách quản lý thời gian, mà còn học được cách sống một cuộc đời có ý nghĩa. Anh trở thành một kiến trúc sư hệ thống thành công, và anh luôn dành thời gian cho những hoạt động để tối ưu hóa cuộc sống. Grita, người kỹ sư phần mềm già, nhìn người thực tập sinh của mình với niềm tự hào. Cô biết rằng Leo đã hiểu được bài học quý giá nhất mà cô muốn truyền lại. Thời gian không phải là một dòng dữ liệu vô tận mà là một tài nguyên hữu hạn, và cách chúng ta lập trình và tối ưu hóa mỗi khoảnh khắc sẽ định hình hệ thống về tương lai của chúng ta. Mã nguồn cuộc sống giờ đây không chỉ là một công cụ đo lường, đó còn là biểu tượng của sự trân trọng cuộc sống, của một cuộc đời được lập trình và vận hành một cách trọn vẹn và hiệu quả. Bài học rút ra, câu chuyện về mã nguồn của sự hiệu quả minh họa sâu sắc chủ đề, thời gian là tài sản quý giá nhất của bạn, đừng để nó trôi qua vô ích. Bài học chính ở đây là trong môi trường công nghệ số, việc nhận thức thời gian như một tài nguyên hữu hạn và không thể phục hồi, sau đó chủ động lập trình và tối ưu hóa việc sử dụng nó cho những hoạt động mang lại giá trị thực sự.
là chìa khóa để đạt được hiệu suất cá nhân và sự thỏa mãn trong cuộc sống. Những bài học truyền cảm hứng là: thời gian là tài nguyên số hữu hạn, coi thời gian như bộ nhớ RAM hay CPU, cần được phân bổ và quản lý chặt chẽ. Phân tích và tối ưu hóa e-logi thời gian, sử dụng công cụ hoặc thói quen để theo dõi và đánh giá cách bạn đang sử dụng thời gian. Loại bỏ các e-book lãng phí thời gian, xác định và loại bỏ các hoạt động phân tâm, vô bổ làm giảm hiệu suất. E-code cho sự phát triển, đầu tư thời gian vào học tập, rèn luyện kỹ năng mới và phát triển bản thân. Tìm thấy hiệu suất trong ý nghĩa, sự hài lòng và hạnh phúc thực sự đến từ việc sử dụng thời gian một cách có chủ đích, đóng góp và trải nghiệm cuộc sống một cách trọn vẹn. Truyện ngắn 253, du hành thực tế ảo, khám phá sự chuyển hóa sâu sắc trong cách nhìn nhận thế giới và bản thân thông qua những trải nghiệm du lịch số hóa. Trong một căn hộ thông minh ở Milan, Ý, nơi các phòng trưng bày nghệ thuật kỹ thuật số mọc lên và các tour du lịch thực tế ảo trở thành xu hướng, có một nhà thiết kế trải nghiệm người dùng trẻ tên là Marco. Marco là một chuyên gia về VR, AR tài năng, có thể tạo ra những môi trường ảo chân thực đến kinh ngạc. Anh dành hàng giờ để tạo ra các tour du lịch ảo cho khách hàng, tái hiện lại những danh lam thắng cảnh nổi tiếng của thế giới. Anh tin rằng du lịch là để chiêm ngưỡng những cảnh đẹp, để lưu lại bằng dữ liệu 3D. Anh thường nói, du lịch là nhìn ngắm những gì thế giới số có thể tái tạo. Tuy nhiên, dù các tour VR của anh rất đẹp và chi tiết, chúng lại không mang lại cho người dùng cảm giác được kết nối thực sự. Người xem chỉ nhìn ngắm màn hình, không có sự rung động cảm xúc. Marco cảm thấy bế tắc. Anh đã cố gắng hết sức để tạo ra những trải nghiệm VR hoàn hảo, nhưng tại sao chúng lại không chạm được đến trái tim người dùng? Anh tự hỏi liệu mình có thiếu một điều gì đó mà anh không thể mô phỏng được bằng thuật toán. Một buổi chiều, khi Marco đang ngồi thử nghiệm một bản demo tour VR về Venice với vẻ mặt chán nản, một nhà khoa học dữ liệu già với mái tóc bạc trắng và đôi mắt lấp lánh trí tuệ đã đến. Đó là giáo sư Elena, một chuyên gia về cảm xúc học máy, nổi tiếng với khả năng phân tích dữ liệu tâm lý người dùng. Giáo sư Elena nhìn vào bản demo của Marco và nói, chàng trai à, con đang mô phỏng bằng thị giác. Nhưng con chưa mô phỏng bằng cảm xúc. Du lịch không chỉ là nhìn ngắm, mà là sự thay đổi trong cách nhìn nhận. Marco ban đầu cảm thấy bị xúc phạm. Anh tự hào về công nghệ của mình, nhưng giáo sư Elena không tranh cãi. Bà chỉ đơn giản là mời anh đến thăm phòng thí nghiệm của bà. Phòng thí nghiệm của giáo sư Elena tràn ngập dữ liệu sinh trắc học, thuật toán phân tích cảm xúc và các thiết bị mô phỏng phản ứng não bộ. Marco cảm thấy khó hiểu. Giáo sư Elena không tập trung vào việc tái tạo hình ảnh hoàn hảo, mà vào việc hiểu sâu sắc phản ứng cảm xúc của con người. Bà giải thích cho anh về cách một trải nghiệm không chỉ là đầu vào thị giác, mà là một bản giao hưởng của các giác quan và cảm xúc. Cách một chi tiết nhỏ có thể tạo ra sự đồng cảm, và cách một môi trường ảo cũng có thể kích hoạt sự thay đổi nhận thức. Bà khuyên anh hãy cảm nhận dữ liệu, chứ không phải chỉ nhìn ngắm nó. Dần dần, Marco bắt đầu dành thời gian với giáo sư Elena. Anh học cách buông bỏ sự ám ảnh về đồ họa siêu thực, cách cảm nhận những rung động cảm xúc của người dùng qua dữ liệu phản hồi sinh trắc học. Anh học cách lắng nghe những câu chuyện mà dữ liệu muốn kể, cách cho phép cảm xúc và sự đồng cảm của mình dẫn lối thiết kế. Anh bắt đầu thử nghiệm với việc tích hợp các yếu tố âm thanh sống động, mùi hương nhân tạo và thậm chí là phản hồi xúc giác nhẹ nhàng vào các tour VR của mình. Anh không còn cố gắng sao chép thực tế một cách hoàn hảo, mà thay vào đó, anh tìm cách truyền tải cảm xúc của mình về thực tế đó. Anh đã bắt đầu thiết kế những trải nghiệm VR mà anh không biết sẽ dẫn đến đâu. Anh cho phép mình lạc lối trong sự kết nối cảm xúc. Khi anh thiết kế một tour về Florence, anh không chỉ tái tạo kiến trúc mà anh còn mô phỏng lại tiếng cười của những người dân địa phương, ánh nắng mặt trời ấm áp trên quảng trường và cảm giác thanh bình khi thưởng thức một tách cà phê buổi sáng. Khi anh thiết kế một tour về Dolomite, anh không chỉ tái tạo những đỉnh núi hùng vĩ mà anh còn mô phỏng lại cảm giác gió thổi qua tóc và sự kinh ngạc trước vẻ đẹp hoang sơ. Những trải nghiệm VR mới của Marco không còn chỉ là những cảnh quan được nhìn thấy mà là những câu chuyện được cảm nhận. Chúng có chiều sâu, có linh hồn. Người dùng không còn chỉ ngắm nhìn màn hình, họ cảm nhận được sự kết nối, sự đồng cảm, sự bình yên và sự sống động mà Marco đã truyền tải. Các nhà phê bình công nghệ bắt đầu viết những bài báo ca ngợi sự đột phá cảm xúc trong các tour VR của anh.
Marco không chỉ trở thành một nhà thiết kế UX được công nhận mà còn là một kiến trúc sư cảm xúc trong thế giới ảo. Anh đã chứng minh rằng du lịch kỹ thuật số đích thực không nằm ở sự tái hiện hoàn hảo của thực tế, mà ở khả năng chạm đến trái tim, khơi gợi cảm xúc và khiến người xem trải nghiệm một điều gì đó sâu sắc bên trong, thậm chí làm thay đổi cách họ nhìn nhận thế giới thực. Chuyến du hành thực tế ảo của Marco giờ đây không chỉ là những mô phỏng đồ họa, đó còn là lời nhắc nhở về sức mạnh của cảm xúc, của một tầm nhìn công nghệ đã thực sự tìm thấy ý nghĩa của mình. Bài học rút ra, du lịch không chỉ là nhìn ngắm, mà là sự thay đổi trong cách nhìn nhận. Trong kỷ nguyên công nghệ, giá trị của việc du lịch không nằm ở khả năng tái tạo hình ảnh hoàn hảo, mà ở khả năng tạo ra một trải nghiệm sâu sắc, khơi gợi cảm xúc và làm thay đổi cách người dùng nhìn nhận thế giới và bản thân. Những bài học truyền cảm hứng là thiết kế lấy người dùng làm trung tâm, không chỉ tập trung vào chức năng và giao diện, mà còn vào trải nghiệm cảm xúc của người dùng. Vượt ra ngoài sự hoàn hảo kỹ thuật, đồ họa siêu thực là tốt, nhưng sự kết nối cảm xúc mới là điều làm nên giá trị thực sự. Sức mạnh của dữ liệu cảm xúc, sử dụng dữ liệu không chỉ để phân tích hành vi mà còn để hiểu sâu sắc cảm xúc và phản ứng của người dùng. Công nghệ như một chất xúc tác cho sự thay đổi nhận thức, sử dụng công nghệ không chỉ để giải trí mà còn để giáo dục, truyền cảm hứng và thay đổi cách nhìn nhận thế giới của con người. Truyện ngắn 254 mạng lưới hạnh phúc, khám phá cách hạnh phúc đích thực không đến từ việc tìm kiếm bên ngoài, mà từ việc kết nối và sẻ chia giá trị trong cộng đồng số. Trong một khu đô thị thông minh mới nổi của Việt Nam, nơi iOS kết nối mọi thứ và các nền tảng mạng xã hội phát triển mạnh mẽ, có một influencer trẻ tên là Emily. Emily là một người nổi tiếng trên mạng, với hàng triệu lượt theo dõi và những nội dung về lối sống sang chảnh. Cô có mọi thứ mà nhiều người ao ước trong thế giới ảo: lượt thích, bình luận, quà tặng ảo. Emily tin rằng hạnh phúc là phải tìm kiếm sự công nhận từ bên ngoài, phải sở hữu nhiều tương tác hơn. Cô thường nói, hạnh phúc là có được lượng tương tác khủng trên mọi nền tảng. Thế nhưng, dù có lượng người theo dõi khổng lồ, Emily vẫn luôn cảm thấy trống rỗng và bất an khi tắt camera. Cô thường xuyên lo lắng về lượt tương tác giảm sút, so sánh mình với những influencer khác và không thể ngủ yên giấc. Cô cảm thấy căng thẳng khi thấy những người bạn bè ảo khác đăng tải những khoảnh khắc hạnh phúc hơn. Emily tự hỏi tại sao mình, người có vẻ ngoài hoàn hảo trên mạng, lại không thể tìm thấy bình yên thực sự. Cô đã liên tục tạo ra nội dung mới, mua sắm đồ hiệu, tham gia các sự kiện xa hoa, nhưng hạnh phúc vẫn cứ lẩn tránh cô. Một buổi chiều, khi Emily đang ngồi chỉnh sửa ảnh trên điện thoại với vẻ mặt u sầu, một người bạn cũ từ thời đại học, Lan, một lập trình viên cho các dự án cộng đồng, đã nhắn tin cho cô. Lan sống một cuộc sống giản dị, ít dùng mạng xã hội, nhưng những bài đăng hiếm hoi của cô về các dự án giúp đỡ cộng đồng lại luôn tràn đầy năng lượng tích cực. Emily tò mò, Lan này, Emily nhắn tin, cậu không hoạt động mạnh trên mạng xã hội, tại sao lúc nào cũng thấy cậu tràn đầy năng lượng thế? Lan mỉm cười, Emily à, Lan trả lời, hạnh phúc không phải là điều gì đó bạn tìm thấy trên mạng xã hội hay qua lượt tương tác, mà là điều bạn tạo ra từ bên trong mình, bằng cách kết nối thật sự và sẻ chia giá trị. Lan mời Emily tham gia một dự án mã nguồn mở, open source, nhỏ mà cô đang phát triển, một nền tảng kết nối các tình nguyện viên với các dự án xã hội địa phương. Emily do dự, cô đã quen với những hoạt động hào nhoáng, nhưng lời nói của Lan cứ văng vẳng bên tai cô. Cô quyết định nghe theo lời khuyên đó, dù không mấy tin tưởng rằng một dự án cộng đồng lại có thể mang lại hạnh phúc. Cô dành thời gian buổi tối để học cách đóng góp mã nguồn, tham gia các cuộc họp trực tuyến với các tình nguyện viên khác. Cô không có bất kỳ kế hoạch cụ thể nào, chỉ đơn giản là đi theo sự tò mò của mình. Ban đầu, Emily cảm thấy lạc lõng, những dòng code phức tạp, những cuộc thảo luận về vấn đề xã hội không có sự hào nhoáng của thế giới influencer. Cô chỉ thấy những con người bình thường, dành thời gian rảnh rỗi để đóng góp, không cần công nhận. Cô vẫn cố gắng làm việc theo kiểu sáng tạo nội dung của mình, nhưng cô cảm thấy thiếu vắng một điều gì đó. Một buổi tối, khi cô đang giúp một nhóm tình nguyện viên xây dựng tính năng tìm kiếm cho nền tảng, một tin nhắn từ một người dùng nhỏ lẻ hiện lên. Cảm ơn vì nền tảng này đã giúp tôi tìm thấy cơ hội giúp đỡ những người già neo đơn ở địa phương. Cuộc sống của tôi ý nghĩa hơn rất nhiều. Emily đọc tin nhắn đó và cảm thấy một sự ấm áp lan tỏa trong tim. Đó là một cảm giác khác hẳn với hàng ngàn lượt like ảo. Cô không tìm kiếm nữa, cô sẻ chia. Cô cảm nhận được giá trị thực sự của công việc mình đang làm,
sự kết nối chân thật với cộng đồng và niềm vui từ việc tạo ra tác động tích cực. Cô bắt đầu đóng góp nhiều hơn. Cô không chỉ viết code mà còn sử dụng kỹ năng truyền thông của mình để quảng bá dự án, không phải để tăng tương tác cá nhân mà để thu hút nhiều tình nguyện viên hơn. Cô bắt đầu nhìn thấy vẻ đẹp trong những đóng góp thầm lặng, những giá trị cốt lõi mà trước đây cô chưa từng để ý. Khi dự án thành công vang dội, kết nối hàng ngàn tình nguyện viên và các tổ chức xã hội, Emily đã thay đổi hoàn toàn. Những bài đăng của cô giờ đây không còn chỉ là về bản thân mà là về những câu chuyện truyền cảm hứng từ cộng đồng. Lượt tương tác của cô có thể không còn khủng như trước, nhưng những bình luận đều chân thật và sâu sắc hơn rất nhiều. Cô không còn lo lắng về sự công nhận bên ngoài. Emily đã chứng minh rằng hạnh phúc không phải là điều gì đó bạn tìm thấy trên màn hình hay qua những con số ảo, mà là một trạng thái của tâm hồn được tạo ra từ bên trong, thông qua sự kết nối chân thật, lòng biết ơn và sự sẻ chia giá trị thực sự cho cộng đồng. Mạng lưới hạnh phúc của Emily giờ đây không chỉ là một nền tảng số, đó còn là lời nhắc nhở về sức mạnh của sự cho đi, của một tâm hồn đã thực sự tìm thấy ý nghĩa của mình trong thế giới kết nối. Bài học rút ra, câu chuyện về mạng lưới hạnh phúc minh họa sâu sắc chủ đề, hạnh phúc không phải là điều gì đó bạn tìm thấy, mà là điều bạn tạo ra từ bên trong. Bài học chính ở đây là trong thời đại số, nơi sự công nhận và giá trị thường được đo lường bằng lượt tương tác và số liệu ảo. Hạnh phúc thực sự đến từ khả năng tạo ra ý nghĩa, kết nối chân thật và đóng góp giá trị thực cho cộng đồng, nuôi dưỡng từ bên trong bản thân. Những bài học truyền cảm hứng là: hạnh phúc không phải là lượt like, giá trị cá nhân và hạnh phúc không nên được định nghĩa bởi các chỉ số ảo trên mạng xã hội. Kết nối chân thật, ưu tiên những mối quan hệ và tương tác có ý nghĩa thay vì số lượng kết nối hời hợt. Giá trị của sự cho đi số hóa, sử dụng kỹ năng và nền tảng công nghệ để đóng góp cho xã hội, tạo ra tác động tích cực. Kiến tạo giá trị từ bên trong, thay vì tìm kiếm sự thỏa mãn từ bên ngoài, hãy nuôi dưỡng sự bình an và mục đích từ bên trong thông qua hành động có ý nghĩa. Cân bằng giữa thế giới ảo và thực, nhận thức rằng cuộc sống thực và những đóng góp ý nghĩa ngoài đời mới là nguồn gốc của hạnh phúc bền vững. Truyện ngắn 255 cảm biến của linh hồn. Khám phá cách nghệ thuật đích thực trong kỷ nguyên số không nằm ở sự tái tạo hoàn hảo, mà ở khả năng khơi gợi cảm xúc và khiến người khác cảm nhận sâu sắc. Tại một gallery nghệ thuật số tương tác ở London, Liam, một nghệ sĩ đa phương tiện trẻ tuổi, chuyên tạo ra những trải nghiệm thị giác động tuyệt đẹp. Anh tin rằng nghệ thuật phải hoàn hảo, sống động như thật. Nghệ thuật là điều bạn thấy, sự hoàn hảo trong từng pixel. Tuy nhiên, dù các tác phẩm của Liam ấn tượng về kỹ thuật, chúng lại không giữ chân được khán giả. Khách tham quan chỉ chụp ảnh rồi rời đi, còn các nhà phê bình chỉ khen ngợi công nghệ mà không nhắc đến cảm xúc. Liam thất vọng, tự hỏi tại sao những tác phẩm y hoàn hảo của mình lại không chạm đến trái tim người xem. Một buổi chiều, ông Julian, một curator nghệ thuật số lão làng, tiếp cận Liam và nói: chàng trai à, con đang trình chiếu bằng màn hình, nhưng con chưa trình chiếu bằng cảm xúc. Nghệ thuật không phải là điều bạn thấy, mà là điều bạn khiến người khác cảm nhận. Ban đầu Liam cảm thấy bị xúc phạm, nhưng ông Julian chỉ đơn giản mời anh đến thăm phòng thí nghiệm của mình. Tại đây, Liam thấy những tác phẩm tạo sinh có chiều sâu kỳ lạ, dù hình thức đơn giản. Ông Julian không tập trung vào hình ảnh hoàn hảo mà vào việc tạo ra phản ứng cảm xúc thông qua tương tác và dữ liệu môi trường. Ông giải thích cách một âm thanh ngẫu nhiên khơi gợi ký ức, cách thay đổi ánh sáng tạo cảm giác bình yên, và cách thuật toán đơn giản có thể kết nối với tâm hồn. Ông khuyên Liam hãy cảm nhận dữ liệu cảm biến, chứ không chỉ nhìn ngắm nó. Dần dần, Liam bắt đầu dành thời gian với ông Julian. Anh học cách buông bỏ sự ám ảnh về độ phân giải, cách cảm nhận rung động của âm thanh và biến đổi của ánh sáng. Anh học cách lắng nghe câu chuyện dữ liệu môi trường kể và cho phép cảm xúc dẫn lối thiết kế tương tác. Anh thử nghiệm tích hợp cảm biến sinh trắc học của người xem, để nhịp tim hay hơi thở của họ ảnh hưởng đến tác phẩm. Anh không còn cố gắng tái tạo thực tế hoàn hảo, mà tìm cách truyền tải cảm xúc của mình. Những tác phẩm mới của Liam không còn như hoàn hảo theo nghĩa truyền thống, nhưng tràn đầy năng lượng tương tác và cảm xúc. Chúng có chiều sâu, có linh hồn. Khán giả không còn chỉ ngắm nhìn, họ cảm nhận được sự đồng cảm, kinh ngạc, bình yên và kết nối sâu sắc. Các nhà phê bình ca ngợi sự đổi mới cảm xúc trong nghệ thuật tương tác của anh. Liam không chỉ trở thành một nghệ sĩ đa phương tiện được công nhận mà còn là một nhà kiến tạo cảm xúc trong không gian kỹ thuật số. Anh đã chứng minh rằng nghệ thuật kỹ thuật số đích thực không nằm ở sự tái hiện hoàn hảo của thực tế,
mà ở khả năng chạm đến trái tim. Khơi gợi cảm xúc và khiến người xem cảm nhận được điều gì đó sâu sắc bên trong, biến họ thành một phần của tác phẩm. Cảm biến của linh hồn của Liam, giờ đây, là lời nhắc nhở về sức mạnh của sự kết nối cảm xúc, của một linh hồn nghệ sĩ đã thực sự tìm thấy tiếng nói của mình. Bài học rút ra, câu chuyện về cảm biến của linh hồn minh họa sâu sắc chủ đề. Nghệ thuật không phải là điều bạn thấy, mà là điều bạn khiến người khác cảm nhận. Edgar Degas. Bài học chính ở đây là trong thời đại nghệ thuật kỹ thuật số và tương tác, giá trị cốt lõi của một tác phẩm không nằm ở sự hoàn hảo về đồ họa hay kỹ thuật lập trình, mà ở khả năng tạo ra một trải nghiệm cảm xúc sâu sắc, khiến người xem cảm nhận và tương tác với tác phẩm ở một cấp độ cá nhân. Liam, một nghệ sĩ tài năng về kỹ thuật VFX và 3D, đã không thành công cho đến khi anh học được từ ông Julian rằng anh cần thiết kế bằng cảm xúc chứ không chỉ bằng thị giác và code. Bằng cách thay đổi cách tiếp cận, anh đã tạo ra những tác phẩm có thể khiến người khác cảm nhận chứ không chỉ nhìn thấy. Những bài học truyền cảm hứng là nghệ thuật không chỉ là thị giác. Trong thế giới kỹ thuật số, hãy khai thác đa giác quan và yếu tố tương tác để tạo ra trải nghiệm phong phú, thiết kế cho cảm xúc, đặt mục tiêu khơi gợi cảm xúc và tạo ra sự kết nối cá nhân với khán giả. Thay vì chỉ tạo ra hình ảnh đẹp mắt, sức mạnh của tương tác và dữ liệu sinh trắc học, sử dụng công nghệ cảm biến để biến khán giả thành một phần của tác phẩm, cho phép họ ảnh hưởng đến kết quả nghệ thuật, vượt ra khỏi định nghĩa truyền thống về hoàn hảo, để chấp nhận sự biểu cảm, trừu tượng và thậm chí là sự không hoàn hảo nếu nó phục vụ mục đích truyền tải cảm xúc. Nghệ thuật là một trải nghiệm, chuyển đổi từ việc tạo ra các vật thể tĩnh sang việc tạo ra các không gian và trải nghiệm sống động, thay đổi theo tương tác của người xem. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.